When you wish upon a star. Khi bạn mơ ước với một vì sao. When a star is born, they possess a gift or two. One of them is this: they have the power to make a wish come true. Khi một ngôi sao chào đời, chúng sở hữu một hoặc hai tài năng. Một trong những tài năng đó là chúng có sức mạnh làm cho điều mình mơ ước trở thành sự thật. When you wish upon a star, makes no difference who you are. Khi bạn mơ ước với một vì sao, đừng phân biệt bạn là ai. Anything your heart desires will come to you. Bất cứ điều gì trái tim bạn mong muốn sẽ đến với bạn. If your heart is in your dream, no request is too extreme. Nếu trái tim bạn ở trong giấc mơ của bạn, không có yêu cầu nào quá cao vời. When you wish upon a star, as dreamers do, khi bạn mơ ước với một vì sao như những người hay mơ mộng, fate is kind. She brings to those who love the sweet fulfillment of their secret longing. Số phận thật tử tế sẽ đem lại cho những ai yêu mến sự hoàn thành ngọt ngào, khao khát bí mật của họ. Like a bolt out of the blue, fate steps in and sees you through. Như một cái chốt chợt xuất hiện, số phận bước tới và nhìn thấu bạn. When you wish upon a star, your dream comes true. Khi bạn cầu mong một vì sao, ước mơ của bạn trở thành sự thật.
fact is kind. She brings to those who love the sweet fulfillment of their secret longing. Số phận thật tử tế sẽ đem lại cho những ai yêu mến sự hoàn thành ngọt ngào và khao khát bí mật của họ. Like a bolt out of the blue, fate steps in and see you through. Như một cái chốt chợt xuất hiện, số phận bước tới và nhìn thấu bạn. When you wish upon a star, your dream comes true. Khi bạn cầu mong với một vì sao, ước mơ của bạn trở thành sự thật. Thank you.